Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn thêm một món nữa để mà khi nhà mình có khách, có tiệc hoặc là khi có bạn bè đến chơi, hoặc là các bạn cũng có thể là vào bếp mình làm món này để cho ông xã của mình nhâm nhi với bạn bè vào dịp cuối tuần. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn cách làm vịt quay nước dừa, thì cũng có nơi gọi là vịt khìa nước dừa đó các bạn. Thì hôm nay là mình sẽ làm nguyên con, mình nấu nguyên con chứ mình không có cắt nhỏ đâu nha. Trường hợp mà nhà các bạn mà cái chảo nó nhỏ thì các bạn có thể là cắt ra từng miếng nhỏ, thì cái thời gian mình làm nó sẽ nhanh hơn. Nhưng mình làm nguyên con thì nó sẽ đẹp và nó sẽ ngon hơn. Thì hôm nay mình có chuẩn bị đây là một con vịt mình đã làm xong rồi. Thì mình cân lên được là 2 kg ngoài các bạn. Nhưng mà các bạn cứ tính chẵn cho mình là 2 kg đi nha. Rồi vịt sau khi mua về thì các bạn sẽ khử mùi hôi bằng cách là các bạn sẽ đập dập gừng. Rồi các bạn pha chung với rượu trắng, các bạn chà sát lên trên vịt nha. Rồi ở đây là vịt mình đã sơ chế xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi ướp gia vị luôn nha các bạn. Rồi ở đây mình có một ít hành tím cũng như là tỏi. Bây giờ thì mình sẽ cho đường vào để mà mình chả nát chung luôn. Thì mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh đường. Với một con vịt 2 kg thì mình sẽ cho đây 1 muỗng canh đường nha các bạn. Rồi mình sẽ cho vào đây thêm một ít ớt tươi á. Rồi mình thích ăn cay nên mình sẽ cho thêm ớt vào đây. Rồi bây giờ mình sẽ đi chặt dừa để mình đi lấy nước dừa mình khìa vịt nha các bạn. Cái này dừa ở nhà mình luôn nè, nhà mình trồng nè các bạn. Trái nó nhỏ vậy thôi chứ mình nó nhiều nước lắm. Sau bao năm xa cách trở về quê nhưng vẫn còn biết chặt dừa. Chặt không được đẹp lắm. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ cho đường, hỗn hợp đường, ớt cũng như là tỏi và hành tím vào. Rồi tiếp theo mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước tương. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê hạt nêm. Rồi gia vị thì các bạn có thể là nêm nếm sao cho nó phù hợp với khẩu vị ăn gia đình các bạn là được nha. Rồi giờ mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Rồi để cho vịt nó có màu sắc đẹp hơn thì mình sẽ cho vào đây thêm một ít ớt bột đó các bạn. Rồi mình cho vào đây khoảng 1 muỗng cà phê ớt bột. Rồi cho vào đây 1/3 muỗng cà phê tiêu. Rồi bây giờ mình sẽ massage đều hết cho vịt nó thấm gia vị nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ đậy lại cho nó kín nha. Mình ướp thịt vịt trong khoảng thời gian là 30 phút để cho vịt nó có thời gian nó ngấm gia vị. Rồi sau khoảng thời gian 30 phút thì bây giờ vịt của mình cũng đã thấm gia vị. Bây giờ thì mình sẽ bắt chảo lên và mình sẽ đi quay với nước dừa đó các bạn. Bây giờ mình bật lửa lên nha. Rồi mình có cho vào đây một tí dầu ăn nha các bạn. Mình cho ít thôi, không cần phải cho nhiều. Rồi sau khi dầu đã nóng, giờ các bạn sẽ cho vịt. Các bạn sẽ lăn vịt sơ qua với một chút xíu dầu như này là để cho gia vị nó dậy mùi thơm lên và nó thấm đều vào trong vịt nha. Mình để mức lửa trung bình. Mệt quá bự rồi. Rồi các bạn lăn vịt qua một chút xíu dầu thế này, nó dậy mùi thơm. Nó rồi thịt vịt đó nó vừa hơi săn lại một chút. Rồi các bạn mới cho nước dừa vào nha. Con vịt này nó rất là to các bạn nên mình sử dụng cái chảo cũng rất là to ha. Đây con vịt này khoảng 2 kg, có khi là 2 kg 1 kg 2 các bạn. Rồi bây giờ mình chở vịt lại một lần nha.
các bạn thấy không, mình lăn qua với một chút xíu dầu, các bạn thấy nè, cái lớp da vịt đó nó săn lại như thế này, rất là ngon và đẹp mắt luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho nước dừa tươi vào, rồi mình lượt qua như thế này nè. Quá thơm luôn các bạn ơi. Mình sẽ cho nước dừa vào, nó vừa xăm xắp vịt nha. Nước dừa càng nhiều thì cái món vịt quay nước dừa của mình nó càng ngon. Do là dừa nhà cho nên là mình sẽ cho nó hơi nhiều. Rồi. Thì hôm nay mình sử dụng là 3 trái dừa tươi á các bạn, là khoảng chừng 1,5 lít nước dừa. Bây giờ đầu tiên thì mình sẽ cho cái mức lửa nó lớn hơn, mức lửa lớn để cho vịt đó nó nhanh sôi trở lại. Bởi vì con vịt của mình hôm nay các bạn nó hơi to nha, cho nên nó là mình cần phải đậy nắp lại trong quá trình mà mình quay nước dừa, để cho vịt nó có thể là chín đều từ bên trong. Bây giờ thì nước dừa nó đã bắt đầu nó sôi mạnh rồi, mình đậy nắp lại và mình sẽ chỉnh về mức lửa trung bình. Nếu nó sôi mạnh hơn thì các bạn sẽ giảm về mức lửa nhỏ hơn một tí nha. Thường thì mình sẽ quay cho đến khi nào mà nước dừa nó gần cạn, cũng như là vịt nó lên màu đẹp và nó chín là mình sẽ tắt. Thì trong cái thời gian mà chúng ta quay nước dừa thì các bạn nhớ là lâu lâu thì mình phải mở nắp ra mình thăm chừng nha các bạn, để tránh cho nước dừa nó bị trào á. Rồi sau khoảng thời gian 15 phút đó các bạn, bây giờ thì mình sẽ mở nắp ra và mình kiểm tra, cũng như là mình sẽ chở vịt. Mình vẫn tiếp tục mình đậy nắp lại nha các bạn. Rồi mình vừa mới chở vịt lại một lần ha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ nêm nếm xem là gia vị nó đã vừa chưa. Lúc này thì nước dừa nó đã rút hết một nửa chảo rồi nè. Và thịt vịt thì nó cũng đã chín rồi, nhưng mà nó vẫn chưa có mềm lắm, cũng như là nó chưa có lên màu đẹp. Mình sẽ nấu cho đến khi nó cạn nước dừa luôn. Mình thấy gia vị thì nó còn hơi nhạt một chút xíu, nên là mình sẽ cho thêm đường và một chút xíu muối nha. Và mình cho vào đây thêm 1 muỗng canh đường nha các bạn. Mình cho miết xung quanh này. Rồi sau khi mình đã cho vào đây 1 muỗng canh đường, bây giờ mình sẽ cho vào đây 1/3 muỗng canh muối nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ vẫn để mức lửa trung bình, và các bạn sẽ không chở mà các bạn sẽ dùng vá nè. Rồi các bạn múc cái nước dừa này, các bạn xối đều lên trên vịt để cho vịt nó lên cái màu đều nha. Lâu lâu thì các bạn phải đẩy vịt như thế này nè, để cho nó không có bị cháy khét ở dưới đáy á. Rồi như vậy là tổng cộng thời gian là 45 phút. Bây giờ thì vịt quay nước dừa của mình cũng đã hoàn thành, và nước dừa cũng đã cạn. Vịt đó thì nó lên cái màu đẹp như thế này nè các bạn. Đó, một màu vàng rất là đẹp luôn. Rồi khi nào ăn thì mình sẽ cho ra đĩa và cắt ra từng miếng nhỏ. Món này thì mình sẽ ăn kèm với các loại rau sống cũng như là dưa leo. Món này ăn cơm cũng được, ăn với bún cũng phù hợp. Hoặc là các bạn làm khi mà nhà mình có khách có tiệc, hoặc là bạn bè đến chơi, các bạn hãy làm món này để mà đãi khách nha. Cũng rất là ngon đó các bạn. Đó, vịt quay nước dừa thơm ngon và màu sắc đẹp mắt, nhưng mà cách làm lại rất là đơn giản, ai cũng có thể làm được. Rồi chúc các bạn thành công. Nếu các bạn yêu thích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món vịt quay nước dừa này nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại. Bye bye. Rồi ha các bạn, mình đã cho vịt quay nước dừa ra ngoài một cái mâm như thế này nè, cũng như là đưa ra ngoài sáng một chút
Tại vì ở trong nhà của mình á, cái bếp nó hơi tối đó. Bây giờ mình đã mang ra ngoài nè, để các bạn có thể là quan sát rõ hơn màu sắc của món vịt quay nước dừa nha. Màu quá đẹp luôn các bạn ơi. Đó, vịt quay nước dừa, thơm ngon và màu sắc đẹp ơi là đẹp ha. Món này thì các bạn có thể là đãi khách nè, hoặc là khi nhà mình có tiệc, bạn bè đến chơi, các bạn hãy vào bếp và làm món này nha.